Sự thật kinh ngạc về những bộ tộc sống trên mặt nước, đất liền chỉ là lời đồn. Hãy quên tất cả những gì bạn biết về khái niệm nhà đi, bởi vì ở những nơi này, đất liền chỉ là một lời đồn đại. Bạn có tin được không? Có những đứa trẻ biết bơi trước khi biết đi, những đám cưới diễn ra trên sóng nước và hàng xóm chào nhau qua mạn thuyền chứ không phải hàng rào. Từ những người cá lặn sâu 20 mét không cần bình dưỡng khí đến những thành phố nổi khổng lồ dựng trên sậy. Chào mừng bạn đã đến với Cõi Lạ TV. Hãy cùng chúng mình khám phá những nơi con người thách thức mọi quy luật sinh tồn để biến đại dương thành máu thịt. Và đây là 12 thế giới nổi kỳ bí nhất hành tinh. Ganvi, Benin, Venice của châu Phi. Tại Tây Phi, trên mặt nước của hồ Noku, có một cộng đồng đặc biệt mang tên Ganvi. Thuộc lãnh thổ Benin, nơi đây được mệnh danh là Venice của châu Phi vì toàn bộ cuộc sống diễn ra trên mặt hồ. Hiện nay, Ganvi là mái nhà của hơn 20.000 cư dân. Ngôi làng được hình thành vào khoảng thế kỷ 17 bởi người Tofainew. Theo truyền thống địa phương, họ chọn xây dựng cộng đồng trên mặt nước để tránh các cuộc săn bắt nô lệ thời bấy giờ. Theo thời gian, nơi trú ẩn này phát triển thành một xã hội thủy sinh ổn định và có tổ chức. Tất cả nhà cửa đều dựng trên cọc gỗ cắm sâu xuống đáy hồ, có trường học, chợ, cơ sở tôn giáo và các dịch vụ cơ bản khác. Thuyền gỗ là phương tiện di chuyển chính. Trẻ em học chèo xuồng từ sớm như một kỹ năng thiết yếu. Các khu chợ nổi tấp nập diễn ra hàng ngày, nơi người dân trao đổi cá, nông sản và hàng hóa thiết yếu. Sinh kế chủ yếu dựa vào đánh bắt và nuôi cá truyền thống. Người dân sử dụng hệ thống bẫy tre đặt dưới nước để tạo môi trường sinh sản tự nhiên cho cá, góp phần duy trì nguồn lợi lâu dài. Ganvi không chỉ là một điểm đến du lịch độc đáo, đây còn là minh chứng cho khả năng tổ chức cộng đồng và thích nghi bền bỉ của con người khi đối mặt với hoàn cảnh lịch sử và điều kiện tự nhiên đặc thù. Hồ Tonle Sap, Campuchia. Hãy thử tưởng tượng bạn sống trong một ngôi nhà có thể lên xuống theo mực nước suốt cả năm. Đó là nhịp sống quen thuộc trên hồ Tonle Sap, hồ nước ngọt lớn nhất Đông Nam Á và là trái tim sinh thái của Campuchia. Mỗi mùa mưa, dòng chảy từ sông Mekong đổ về khiến diện tích hồ có thể mở rộng gấp nhiều lần so với mùa khô. Mực nước dâng cao, tràn vào rừng ngập nước và đồng bằng xung quanh. Thay vì rời đi, các cộng đồng địa phương thích nghi với sự thay đổi đó. Nhà cửa được dựng trên bè nổi hoặc cột cao, có thể linh hoạt theo con nước. Trên mặt hồ, mọi sinh hoạt đều diễn ra bình thường. Có trường học nổi, cửa hàng nổi và cả trạm y tế nhỏ. Trẻ em đến lớp bằng thuyền, người lớn di chuyển, buôn bán và thăm hỏi nhau qua những lối đi bằng ván gỗ nối giữa các căn nhà. Cuộc sống gắn chặt với mặt nước nhưng vẫn giữ được sự ổn định đáng kinh ngạc. Tonle Sap cũng là nguồn cung thủy sản quan trọng bậc nhất khu vực. Nhiều gia đình nuôi cá dưới sàn nhà, phát triển mô hình kinh tế dựa vào nguồn lợi tự nhiên. Tuy nhiên, hồ đang đối mặt với thách thức từ biến đổi khí hậu và khai thác quá mức. Việc bảo vệ hệ sinh thái nơi đây không chỉ giúp duy trì sinh kế cho hàng triệu người, mà còn gìn giữ một mô hình thích nghi độc đáo của con người với thiên nhiên. Tonle Sap không chỉ là một hồ nước, đó là minh chứng sống động cho khả năng thích ứng và sáng tạo bền bỉ của con người. Hồ Lốc Tác, Ấn Độ. Ẩn mình giữa bang Manipur thuộc đông bắc Ấn Độ là hồ Lốc Tác, hồ nước ngọt lớn nhất khu vực. Nhìn từ trên cao, mặt hồ giống như một bức tranh siêu thực với hàng trăm mảng xanh nổi rải rác. Những mảng đó được gọi là fundi. Fundi là các khối thực vật, rễ cây và chất hữu cơ phân hủy kết lại thành những tấm thảm nổi dày. Theo thời gian, chúng đủ chắc để con người có thể đứng, xây chòi và sinh sống. Một số fundi được cắt và tạo hình thành vòng tròn để nuôi cá, hình thành mô hình đánh bắt truyền thống đặc trưng của địa phương. Trên hồ, nhiều gia đình dựng nhà nhỏ bằng gỗ và tre. Họ đánh cá, trồng rau và chăn nuôi quy mô hộ gia đình. Cuộc sống phụ thuộc vào mực nước theo mùa và sự ổn định của các mảng fundi. Khi gió lớn hoặc mưa kéo dài, các đảo nổi có thể dịch chuyển nhẹ, buộc người dân phải điều chỉnh vị trí neo giữ. Hồ Lốc Tác còn có giá trị sinh thái quan trọng. Khu vực này bao gồm vườn quốc gia cây Bun Lemjao, được xem là vườn quốc gia nổi duy nhất trên thế giới và là nơi sinh sống của loài hươu san gai quý hiếm. Lốc Tác không chỉ là một hồ nước đẹp mắt, đó là minh chứng cho cách con người có thể thích nghi với hệ sinh thái mong manh, sống hòa nhịp cùng thiên nhiên thay vì tách rời khỏi nó. Hồ Inle, Myanmar. Nằm giữa cao nguyên san của Myanmar, hồ Inle là một trong những vùng hồ độc đáo nhất Đông Nam Á. Trên mặt nước rộng lớn ấy, các ngôi làng nhà sàn được dựng trên cọc gỗ, nối với nhau bằng những tuyến kênh nhỏ,
nhà ở, tu viện, chợ và xưởng thủ công đều hiện diện ngay trên mặt hồ. Cộng đồng sinh sống chủ yếu là người Intha. Họ nổi tiếng với kỹ thuật chèo thuyền bằng một chân. Người chèo đứng ở đuôi thuyền, quấn một chân quanh mái chèo để điều khiển, rút đôi tay rảnh rang thả lưới hình nón khi đánh cá. Đây là kỹ năng truyền thống đã tồn tại qua nhiều thế hệ. Một điểm đặc biệt khác của INLE là những khu vườn nổi. Người dân kết bè thực vật, cố định bằng tre và bùn, rồi trồng cà chua, bí và nhiều loại rau khác. Mô hình này tận dụng nguồn nước và tạo ra sản lượng nông nghiệp ổn định ngay trên hồ. Trẻ em đến trường bằng thuyền. Các tu viện gỗ và chùa cổ phản chiếu trên mặt nước phẳng lặng vào mỗi buổi sớm. Chợ nổi luân phiên giữa các làng, nơi thuyền buôn trao đổi nông sản, cá và hàng thủ công như dệt vải, chế tác bạc. Hồ INLE không chỉ là một thắng cảnh, đó là hệ sinh thái sống động, nơi con người tổ chức cộng đồng, kinh tế và văn hóa xoay quanh mặt nước. Ở đây, nước không chia cắt không gian sống, mà chính là nền tảng của cuộc sống. Bạn thấy đấy, dù ở bất cứ đâu trên hành tinh này, con người vẫn luôn tìm thấy cách để hòa mình và mỉm cười cùng thiên nhiên. Bạn ấn tượng nhất với ngôi làng nổi nào trong danh sách ngày hôm nay? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé! Đảo Migingo, Hồ Victoria, châu Phi. Giữa mặt nước mênh mông của Hồ Victoria, hồ nước ngọt lớn nhất châu Phi, có một mỏm đá nhỏ mang tên đảo Migingo. Diện tích của đảo chỉ khoảng hơn 2.000 m², tương đương nửa sân bóng đá. Thế nhưng nơi đây lại là mái nhà của hơn 200 cư dân, khiến nó trở thành một trong những hòn đảo có mật độ dân số cao nhất thế giới. Những căn nhà mái tôn san sát nhau, gần như không có khoảng trống, không có đường lớn hay vườn tược. Mọi lối di chuyển đều hẹp và ngắn. Cuộc sống trên đảo xoay quanh hoạt động đánh bắt cá. Ngư dân mỗi ngày ra khơi từ sáng sớm, thả lưới xuống vùng nước sâu để tìm cá vược sông Nin, nguồn thu nhập chính của cộng đồng. Hàng hóa, nước ngọt và nhiên liệu được vận chuyển bằng thuyền từ đất liền. Điện năng chủ yếu đến từ các tấm pin mặt trời và máy phát điện nhỏ. Điều kiện sinh hoạt còn nhiều hạn chế, nhưng người dân đã quen với nhịp sống khép kín và phụ thuộc vào hồ nước. Vị trí của đảo từng là chủ đề tranh chấp giữa Kenya và Uganda. Tuy nhiên, với cư dân địa phương, điều quan trọng nhất vẫn là nguồn cá và sự ổn định để mưu sinh. Migingo không phải là điểm du lịch xa hoa. Đó là minh chứng rõ ràng cho cách con người tận dụng tối đa không gian và tài nguyên để tồn tại giữa môi trường khắc nghiệt. Đảo nổi Uros, hồ Titicaca, Peru. Trên mặt nước trong xanh của hồ Titicaca, ở độ cao hơn 3.800 m giữa dãy Andes, tồn tại một cộng đồng độc đáo mang tên Uros. Họ sinh sống trên những hòn đảo nhân tạo được kết từ sậy totora, một loài thực vật mọc dày đặc ven hồ. Các đảo nổi được tạo nên bằng cách buộc chặt nhiều lớp rễ và thân sậy lại với nhau, hình thành nền móng dày và đủ sức nâng đỡ cả một khu dân cư nhỏ. Phía trên là nhà ở, trường học và tháp quan sát, tất cả đều làm từ cùng một loại vật liệu. Bề mặt đảo mềm và hơi lún, khẽ dao động theo sóng nước, tạo nên cảm giác như đang đứng trên một tấm thảm nổi khổng lồ. Để duy trì độ nổi, người dân phải thường xuyên bổ sung lớp sậy mới lên bề mặt, đặc biệt vào mùa mưa. Thuyền của họ cũng được đan từ totora, nhẹ nhưng bền, phù hợp cho việc đánh cá và di chuyển giữa các đảo. Cuộc sống gắn liền với hồ nước, họ khai thác cá, thu hoạch sậy và giao thương với đất liền. Ngày nay, các đảo Uros còn là điểm đến văn hóa quan trọng của miền Nam Peru. Du khách đến tham quan có thể tìm hiểu về kỹ thuật xây đảo truyền thống và cách cộng đồng này thích nghi với môi trường tự nhiên khắc nghiệt. Giữa mặt nước và bầu trời cao nguyên, người Uros đã tạo nên một thế giới riêng, một thế giới nổi, giản dị nhưng bền bỉ qua nhiều thế hệ. Người Bajau Laut, du mục biển, Sabah, Malaysia. Giữa làn nước trong xanh ngoài khơi bang Sabah của Malaysia, sinh sống một cộng đồng đặc biệt mang tên Bajau Laut. Họ thường được gọi là du mục biển vì truyền thống sống lênh đênh trên đại dương qua nhiều thế hệ. Trong quá khứ, nhiều gia đình Bajau sống trên những con thuyền gỗ gọi là lepa, di chuyển theo mùa đánh bắt. Ngày nay, một số cộng đồng đã dựng nhà sàn trên vùng nước nông, cách bờ vài km. Cuộc sống của họ gắn chặt với biển cả, đánh cá, lặn bắt hải sản và trao đổi hàng hóa với đất liền. Điều khiến Bajau Laut trở nên nổi bật là khả năng lặn tự do đáng kinh ngạc. Một số thợ lặn có thể xuống độ sâu khoảng 15 đến 20 mét và nín thở trong vài phút để săn cá hoặc bạch tuộc. Nghiên cứu khoa học từng ghi nhận rằng người Bajau có lá lách trung bình lớn hơn so với nhiều nhóm dân cư khác, yếu tố có thể hỗ trợ cơ thể trữ oxy tốt hơn khi lặn. Trẻ em học bơi từ rất sớm, xem biển như sân chơi tự nhiên của mình. Dù ngày càng chịu tác động từ quá trình hiện đại hóa, nhiều cộng đồng Bajau vẫn duy trì lối sống truyền thống dựa vào tài nguyên biển. Họ không chỉ sống gần đại dương, họ phát triển văn hóa,
kỹ năng và bản sắc của mình từ chính đại dương ấy. Trong thế giới thay đổi nhanh chóng, Ba Giao Lâu là minh chứng sống động cho khả năng thích nghi linh hoạt của con người với môi trường tự nhiên. Koh Phangan, Thái Lan. Giữa làn nước xanh ngọc của vịnh Phang Nga, miền Nam Thái Lan, có một ngôi làng đặc biệt mang tên Koh Phangan. Cộng đồng này được hình thành hơn 200 năm trước bởi các ngư dân Hồi giáo gốc Indonesia. Từ vài căn nhà gỗ dựng trên cọc, nơi đây dần phát triển thành một ngôi làng nổi đông đúc và ổn định. Toàn bộ nhà cửa đều xây trên hệ thống cọc gỗ cắm xuống đáy biển nông. Giữa các dãy nhà là những lối đi bằng ván và ngõ nước để thuyền di chuyển. Làng có trường học, chợ địa phương và một nhà thờ Hồi giáo lớn nằm ngay trung tâm. Nhịp sống thường ngày diễn ra phía trên mặt nước, nấu ăn, buôn bán, sinh hoạt cộng đồng. Một biểu tượng nổi tiếng của Koh Phangan là sân bóng đá nổi. Khi trẻ em không có bãi đất để chơi, người dân đã tận dụng gỗ thừa và vật liệu tái chế để tạo nên một mặt sân trên biển. Từ đó, bóng đá trở thành niềm tự hào của làng, thậm chí đội trẻ từng tham gia các giải đấu khu vực. Kinh tế địa phương dựa vào đánh bắt cá và du lịch cộng đồng. Du khách đến đây để trải nghiệm đời sống nhà sàn và khám phá cảnh quan đá vôi hùng vĩ xung quanh vịnh. Koh Phangan cho thấy con người có thể xây dựng một cộng đồng bền vững ngay cả khi không sở hữu đất liền. Ở đây, nền móng của ngôi nhà không chỉ là những cột gỗ dưới nước, mà còn là tinh thần đoàn kết và sự thích nghi linh hoạt với môi trường biển. Làng sông Amazon, Brazil. Ẩn sâu trong lòng rừng rậm Amazon rộng lớn, dọc theo dòng sông Amazon uốn lượn là những ngôi làng sông độc đáo của Brazil. Đây là nơi mà con người không chỉ sống gần nước, mà sống cùng với nước trong một hệ sinh thái không ngừng chuyển động. Mỗi năm, vào mùa mưa, mực nước sông có thể dâng cao hơn 9 mét, khiến cả vùng đất ngập tràn nước trong nhiều tháng liền. Thay vì chống lại, người dân nơi đây chọn cách thích nghi. Họ xây nhà trên các bè nổi hoặc cột gỗ cao. Khi nước lên, nhà nổi, khi nước rút, nhà vẫn còn nguyên. Trường học, trạm xá, nhà thờ và cả cửa hàng tạp hóa đều nổi hoặc đặt trên sàn cao. Trẻ em đi học bằng xuồng. Mọi hoạt động trong ngày, từ nấu ăn đến chợ búa, đều diễn ra trên mặt nước. Cư dân nơi đây, được gọi là Ribeirinhos, thường là hậu duệ của các bộ tộc bản địa và người định cư lâu đời. Họ sống nhờ vào cá, hái lượm và trồng rau củ trên các mảng đất cao hoặc vườn nổi tạm thời. Thuyền nhỏ là phương tiện di chuyển chính, nối liền các cộng đồng giữa rừng xanh. Dù bị cô lập với phần còn lại của thế giới, các làng sông Amazon lại là hình mẫu về sự bền bỉ và khả năng thích nghi. Trong một thế giới mà con người thường tìm cách kiểm soát thiên nhiên, những ngôi làng này cho thấy sức mạnh của việc sống thuận theo dòng chảy, theo đúng nghĩa đen. Enzulezo, Ghana. Tại miền Tây Nam Ghana, giữa vùng đầm lầy gần biên giới bờ biển Ngà, có một ngôi làng đặc biệt mang tên Enzulezo. Toàn bộ cộng đồng được xây dựng trên nhà sàn phía trên mặt nước của hồ Tadan, tạo nên một khung cảnh vừa mộc mạc vừa ấn tượng. Theo truyền thuyết địa phương, tổ tiên của người dân nơi đây đã đi theo một linh vật dưới hình dạng con ốc sên đến khu vực này và quyết định định cư trên mặt hồ. Dù câu chuyện mang màu sắc tâm linh, lịch sử thực tế cho thấy cộng đồng đã tồn tại qua nhiều thế kỷ và phát triển lối sống thích nghi hoàn toàn với môi trường nước. Không có đường bộ dẫn vào làng, du khách và cư dân đều di chuyển bằng xuồng gỗ qua các kênh nước hẹp. Nhà ở, trường học, nhà thờ và cả nhà nghỉ cộng đồng đều được dựng trên hệ thống cột gỗ chắc chắn. Nước mưa được thu gom để sử dụng sinh hoạt, còn đánh bắt cá và canh tác nhỏ lẻ là nguồn sinh kế chính. Enzulezo được công nhận là di sản thế giới dự kiến của UNESCO nhờ giá trị văn hóa và kiến trúc độc đáo. Cuộc sống nơi đây diễn ra chậm rãi, gắn kết chặt chẽ với truyền thống và hệ sinh thái đầm lầy xung quanh. Giữa thế giới hiện đại hóa nhanh chóng, Enzulezo vẫn giữ được bản sắc riêng. Một cộng đồng nhỏ, nhưng là minh chứng rõ ràng cho khả năng con người thích nghi và xây dựng xã hội bền vững ngay trên mặt nước. Ston, Hà Lan, Venice của phương Bắc. Nằm ở tỉnh Overijssel của Hà Lan, Ston được mệnh danh là Venice của phương Bắc. Ngôi làng nổi tiếng nhờ hệ thống kênh đào thay thế cho đường phố truyền thống, tạo nên không gian yên bình và khác biệt hoàn toàn với các đô thị hiện đại. Tại trung tâm làng, ô tô gần như không xuất hiện. Người dân và du khách di chuyển chủ yếu bằng thuyền điện nhỏ, thường được gọi vui là thuyền thì thầm vì động cơ chạy êm và ít tiếng ồn. Ngoài ra, xe đạp và đi bộ trên những cây cầu gỗ hình vòm cũng là cách phổ biến để khám phá khu vực. Hai bên kênh là những ngôi nhà mái tranh có lịch sử từ thế kỷ 18 và 19, bao quanh bởi khu vườn xanh mướt. Nhiều ngôi nhà được xây trên các mảnh đất nhỏ tách biệt, kết nối với nhau bằng hơn 170 cây cầu gỗ. Ngay cả việc giao hàng và chuyển thư trong một số khu vực cũng thực hiện bằng thuyền.
Vào mùa đông, khi nhiệt độ hạ thấp, các con kênh có thể đóng băng, tạo điều kiện cho người dân trượt băng trên mặt nước. Mùa hè lại mang đến khung cảnh rực rỡ với hoa nở và ánh nắng phản chiếu trên kênh đảo. Ston không chỉ là điểm du lịch nổi tiếng của Hà Lan, đây còn là ví dụ điển hình về quy hoạch hài hòa giữa con người và môi trường nước, nơi sự tĩnh lặng và nhịp sống chậm trở thành giá trị đặc trưng. Và đừng quên nhấn like nếu bạn thấy video này thú vị. Hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo cùng Cõi Lạ TV. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực lớn nhất để mình tiếp tục khám phá những vùng đất kỳ bí hơn nữa. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.